So not long ago, there were some researchers at the University of Illinois who wanted to find the answer to a question they had. Cách đây không lâu thì đại học tại Illinois họ có một cái cuộc khảo sát và họ muốn trả lời câu hỏi sau đây. They were wondering about a pilot who had no instrument training. Và họ muốn trả lời câu hỏi là một người phi công, nhưng mà người phi công đó không được huấn luyện gì hết. And they were thinking, suppose this pilot would fly an airplane into a storm. Và cái người phi công mà không được huấn luyện đó thì người đó phải bay cái chiếc phi cơ của mình vào trong cái cơn bão. And the pilot would have no ability to see the ground. Và người phi công đó cũng không có cái khả năng để nhìn thấy mọi vật ở phía bên dưới đất. So they were wondering, how long would it take a pilot like this to crash? Và cái sự khảo sát này họ muốn biết coi cái người phi công mà không được huấn luyện đó thì họ cầm cự chiếc phi cơ đó đến bao lâu mới bị rớt xuống. The researchers found 20 young pilots willing to fly into simulated bad weather. Và những người khảo cứu này họ tìm được có 20 người thanh niên trẻ muốn trở thành phi công và họ đã đưa vào trong một mô hình để thí nghiệm. Now these pilots weren't really going to fly airplanes into a storm. Và những cái người phi công trẻ này thì họ thật sự là muốn bay chiếc phi cơ vào ở trong cái khí hậu có giông tố. They used a pilot training machine and computers to simulate the storm. Và khi mà họ được huấn luyện như vậy, họ thí nghiệm như vậy, thì những người 20 người phi công này họ vào ở trong cái phòng thí nghiệm, trong đó có cái mô hình của cái giông tố. So the researchers discovered the answer to their question. Và những cái người khảo cứu này đã tìm cách để trả lời cái câu hỏi của cái viện đại học Illinois. They found out that every one of these 20 pilots, upon entering the storm, crashed. Và họ khảo cứu, họ thấy rằng 20 cái người phi công này ở trong phòng thí nghiệm để bay thử đó, thì là khi mà họ bay thì họ bị rớt xuống. They all lost control once they entered the clouds. Và tất cả những người phi công đó đều bị mất cái quyền kiểm soát chiếc phi cơ và bị rớt. The outcome only differed in one way. Và cái kết quả thì chỉ có một chiều thôi. How long it would take them to lose control. Là cái kết quả cho biết là cái thời gian bao lâu họ cầm cự cho đến khi họ sẽ bị rớt xuống. They found out that the average time it would take one to crash when entering a storm was 3 minutes. Và họ kết luận rằng những người phi công mà bay vào ở trong cái mô hình của giông bão đó thì họ cầm cự khoảng 3 phút. Some of them crashed in just 20 seconds. Và một vài người trong số 20 người đó thì họ bị rớt phi cơ trong vòng 3-4 giây đồng hồ. Now these young pilots were relying on their own senses. Và tất cả những người phi công mà đương ở trong thí nghiệm này thì họ dựa vào cái giác quan mà họ đã có. They were all capable flyers in clear weather. Và những người đó thì họ dựa vào giác quan đó thì họ có thể bay trong cái hoàn cảnh của một cái khí hậu trong sáng. But they were totally lost when it came to flying in stormy weather. Nhưng mà họ sẽ bị mất cái điều khiển chiếc máy bay khi họ vào ở trong giông tố. They didn't know how to use their instruments in flying. Tại vì họ không có được huấn luyện cho nên họ không có sử dụng được những dụng cụ trên chiếc máy bay để hướng dẫn bay. The instruments in an airplane would have kept them from crashing. Và những cái dụng cụ ở trên máy bay đó, những máy móc trên máy bay đó giúp họ có thể tránh được cái chuyện rớt máy bay. To keep from crashing, they needed more help than what they could gain from their own 5 senses. Và để họ có thể khỏi bị rớt máy bay thì những người
chưa được huấn luyện bay máy bay này, họ không cần, họ phải cần có những cái yếu tố bên ngoài 5 cái giác quan mà họ cần những yếu tố khác. Today, as you know, I'm starting a series of sermons on the Ten Commandments. Và hôm nay thì chúng tôi muốn bắt đầu ở trong một loạt bài giảng đó là về 10 điều răn của Chúa. Now, we're all familiar with those Ten Commandments. Và tất cả quý vị ở đây đều quen thuộc với 10 điều răn của Chúa. We read some of them this morning. Và chúng ta đã đọc 10 điều răn đó buổi sáng hôm nay. So why are these Ten Commandments so important to us? Nhưng mà tại sao 10 điều răn đó là quan trọng đối với chúng ta? Last month, I compared the Bible to a car manual. Tháng rồi thì tôi đã so sánh cái kinh thánh của chúng ta có với cái cuốn chỉ dẫn sử dụng xe hơi. It's not really a fair comparison. Cái điều mà so sánh đó cũng không có được tốt lắm. The Bible is so much more than just a manual. Vì lý do là kinh thánh có nhiều điều quan trọng và nhiều điều hơn là cái cuốn sách chỉ dẫn sử dụng xe hơi. But comparing the Bible to a manual at least helps us to understand one thing. Và trong cái sự so sánh giữa cái kinh thánh và cái cuốn manual đó thì ít nhất là muốn cho chúng ta hiểu. We all need, if we have a car, we need help in maintaining the car, and we find that help from the designers who wrote the manual. Và chúng ta muốn so sánh như vậy để chúng ta hiểu rằng khi chúng ta muốn bảo trì chiếc xe đó thì cần phải có cái sách chỉ dẫn bảo trì chiếc xe đó từ những nhà sản xuất chiếc xe đó để chúng ta bảo trì thật tốt. And if we want to live life as the way we are supposed to, we need help from the one who invented our life, who put us together, who wrote and gave us the manual, the Bible. Cũng một lẽ ấy, khi chúng ta cần có một cuộc sống thật đúng đắn ở trong Chúa thì chúng ta cần phải có một cuốn sách chỉ dẫn từ cái đấng đã tạo nên mọi vật đó, chỉ dẫn cho chúng ta sống một đời sống tốt. The main way we learn what is right and wrong in life is through paying attention to the commandments that God has given us in the Bible. Thì mọi cái cách mà tốt nhất để chúng ta có thể biết cái điều đúng, điều sai, đó là chúng ta phải quan tâm đến cái điều răn của Chúa dạy dỗ chúng ta. Without His commandments, we would not know what it is that is wrong to lie, cheat, steal, hate, and so on. Nếu không có điều răn của Chúa thì chúng ta sẽ không biết được khi mình nói láo là một cái tội, khi mình gạt gẫm người nào đó là một cái tội, hay là ăn cắp là một cái tội, hay là tất cả mọi việc khác nữa. Without His commandments, we would not know that He wants us to love Him with all of our hearts and to love our neighbors as ourselves. Và nếu không có 10 điều răn của Chúa thì chúng ta cũng không biết rằng Chúa muốn chúng ta yêu Ngài hết tất cả tấm lòng của chúng ta, và chúng ta yêu những người lân cận chúng ta như chính mình. Without His commandments, we would be lost, not knowing the way to go in life. Và nếu không có điều răn của Chúa thì chúng ta sẽ bị lạc mất ở trong đời sống của mình, không biết thế nào là đúng, thế nào là sai. Eventually, we all run into storms in our life. Và cuối cùng thì tất cả chúng ta đều chạy vào ở trong cái sự giông tố của cuộc đời. What do we do then? Và sau đó thì chúng ta sẽ làm gì? We're all blind when it comes to being able to foresee the future. Và tất cả chúng ta trở nên mù lòa khi chúng ta vào ở trong những nghĩ đến cái tương lai. We are all just like the pilots in that experiment. Và chúng ta giống như là những người phi công đó, những người phi công không được huấn luyện. Without help and training, 100% of us are going to crash in life. Và 100% của những người phi công chứ không được huấn luyện đó sẽ bị rớt máy bay. So knowing God and obeying His commandments is a matter of life and death. Và vâng phục Chúa và nghe lời sự dạy dỗ của Chúa là cái vấn đề của chết và sống. Moses emphasized this when he told the children of Israel what is written in Deuteronomy 30, verses 15 and 16.
Và trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 30 từ câu 15 và câu 16 thì Mô-se đã có những cái lời với dân sự. It says, "Now listen, today I am giving you a choice between life and death, between prosperity and disaster. For I command you this day to love the Lord your God and to keep his commands, decrees, regulations by walking in his ways. If you do this, you will live and multiply, and the Lord your God will bless you." Ở trong Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 30 câu 15 và câu 16, hãy xem, ngày nay ta đặt trước mặt ngươi sự sống và phước hạnh, sự chết và tai họa. Vì ngày nay ta bảo ngươi thương mến Đức Giê-hô-va, Đức Chúa Trời ngươi, đi trong các đường lối Ngài và gìn giữ những điều răn, luật lệ, mạng lệnh Ngài, để ngươi sống gia thêm và Giê-hô-va Đức Chúa Trời ban phước cho ngươi trong xứ mà ngươi sẽ vào nhận lấy. Friends, it can't be any plainer than that. Chúng ta không có tìm thấy một cái chỗ nào rõ ràng hơn là cái điều này. Keeping his commands is a choice between life and death. Giữ điều răn của Chúa là cái sự chọn lựa giữa sống và chết. When did God give us these 10 commandments? Khi nào Chúa ban cho chúng ta, cho con người 10 điều răn? He gave them to Moses about 3 months after God led the children of Israel out of Egypt. Và Ngài ban 10 điều răn cho Mô-se là khoảng 3 tháng sau khi Ngài giải phóng dân Israel ra khỏi xứ nô lệ Ai Cập. He had saved and guided these thousands of people from slavery out of Egypt and was taking them to the promised land. Và Ngài đã cứu và giải phóng họ ra khỏi xứ Ai Cập cho cả hàng ngàn người để vào trong đất hứa. But at that point, the people didn't know much about this God they were following. Và ngay thời điểm đó thì dân sự của Chúa không biết Đức Chúa Trời là ai. They had grown up in Egypt. Họ đã được lớn lên ở trong xứ Ai Cập. Their ancestors had lived in Egypt for 430 years. Và tổ tiên của họ đã sống trong xứ Ai Cập khoảng 430 năm. Think about it. Hãy quý vị suy nghĩ cái điều đó. They had, during those 430 years, they had no Bible. Họ sống ở trong xứ Ai Cập 430 năm không có Kinh Thánh. They had no commandments from God. Họ không có những cái mệnh lệnh của Chúa. All they knew about God were stories that had been passed down to them from their ancestors. Tất cả những cái sự hiểu biết của họ về Chúa đó là qua những cái câu chuyện đã được truyền tụng từ thế hệ này qua thế hệ kia. Perhaps stories about Adam and Eve and Abraham and Isaac and Jacob. Họ chỉ biết những cái câu chuyện về ông Adam, Eva, ông Abraham, ông Isaac, ông Jacob và ông Joseph. They really needed help if they were going to follow this God who was taking them to the promised land. Và họ thật sự cần có sự dẫn dắt của Chúa, giúp đỡ của Chúa để họ sẵn sàng vào trong đất hứa. The children of Israel left Egypt in a very dramatic way. God rescued them. Và dân Israel đã rời khỏi xứ Ai Cập bằng một cái cách rất là gây ấn tượng do Chúa làm. And now 3 months later, he gave them these 10 commandments written by his own hand. Và 3 tháng sau thì Đức Chúa Trời đã ban cho dân Israel cái bản luật pháp mà đã được viết chính tay Đức Chúa Trời. He gave them to Moses, and Moses was to teach them to the people. Và Ngài đã ban cho Mô-se cái bản luật pháp đó, và Mô-se dạy dỗ những điều trong luật pháp đó cho dân sự. I brought a link to an old movie with me this morning. The movie was called The 10 Commandments. Tôi mang đến đây một cái clip để giúp cho quý vị thấy một cái phim nói về 10 điều răn. It's a fun movie to watch. Đó là một cái cuốn phim rất là vui để xem. It's about 3 hours long. Dài khoảng 3 tiếng đồng hồ.
But we're only going to look at 2 minutes this morning. Nhưng mà tôi muốn quý vị chỉ xem 2 phút ở trong buổi sáng hôm nay. I'm sorry if it's a little fuzzy. Tôi xin lỗi quý vị tại vì cái đoạn phim này nó hơi mờ. Okay. Kind of dramatic, kind of lets us see perhaps how God wrote those commandments. Khúc phim này rất là gây ấn tượng vì diễn tả gần như là giống như là Đức Chúa Trời dùng tay Ngài để viết ra 10 điều răn. We've already seen that God recorded the Ten Commandments in what we call Exodus chapter 20. Và trong 10 điều răn mà Chúa đã viết ra thì đã được chép ở trong sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 20. He said in verse 2 of that chapter, Và xin lỗi, sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 20, Ngài nói trong câu 2. I am the Lord your God who rescued you from the land of Egypt, the place of your slavery. Trong đoạn 20, Xuất Ai Cập Ký đoạn 20 câu 2 thì nói rằng ta là Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi đã rút ngươi ra khỏi xứ Ai-cập-tô là nhà nô lệ. This morning we will look quickly at the first 2 commandments. Và sáng hôm nay chúng ta sẽ xem nhanh 2 điều răn đầu tiên mà Chúa ban phát. The first commandment is given in verse 3. Và điều răn thứ nhất đã được chép ở trong câu 3 của đoạn 20. You must have no other gods before but me. Câu 3 nói rằng trước mặt ta, ngươi chớ có các thần khác. And the second commandment is given in verse 4. Và cái điều răn thứ nhì được chép ở trong câu thứ 4. You must not make for yourself an idol of any kind or an image of anything in the heavens or on the earth or in the sea. Ngươi chớ làm tượng chạm cho mình, cũng chớ làm tượng nào giống như những vật trên trời cao kia, hoặc nơi đất thấp này, hoặc trong nước dưới đất. And after that second commandment, he gives a couple of explanations of why they should worship only God
and not make idols. Và sau khi Ngài đã cho viết hai điều răn đầu tiên, thì sau đó Chúa có những cái điều khác, những cái câu khác để giải thích lý do tại sao Chúa nói với họ rằng họ chớ có các thần khác trước mặt Chúa. So in verse 5 and 6, he says, "You must not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, who will not tolerate your affection for other gods. I lay the sins of the parents upon their children. The entire family is affected, even children to the third and fourth generations of those who reject me. But I lavish unfailing love for 1,000 generations on those who love me and obey my commands." Câu 5 nói rằng: Ngươi chớ quỳ lại trước các thần tượng đó, và cũng đừng hầu việc chúng nó, vì ta là Đức Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, tức là Đức Chúa Trời kỹ ta. Hễ ai ghét ta, ta sẽ nhân tội tổ phụ phạt con cháu đến 3-4 đời, và sẽ làm ơn đến 1000 đời cho những kẻ yêu mến và giữ các điều răn ta. Both these commandments God gave them, he wanted them to be sure they understood to worship only one God. Và cả hai điều răn này, Đức Chúa Trời muốn chắc chắn rằng cả dân sự không có thờ một thần nào khác ngoài Chúa. They were not to worship any other gods or any other idols. Và họ sẽ không bao giờ sẽ thờ phượng bất cứ một thần nào khác hay là một vật nào khác. Dictionary.com is a good place to go to find out the definition of things. Trong cái từ điển dictionary.com thì có cái định nghĩa về hình tượng là gì? It defines idol this way: Và họ đã định nghĩa cái hình tượng theo cách như thế này: a material object, especially a carved image that is worshipped as a god. Đó là cái định nghĩa là đó là một cái đồ vật đã được gọt, đẽo và tạc một cách tinh vi để trở thành một hình tượng và được tôn thờ như một vị thần. However, the Bible's definition of idol goes even further. Và trong Kinh Thánh thì cũng có cái phần để định nghĩa cái hình tượng là gì ở trong Kinh Thánh. In Ezekiel 14:3, Ezekiel said, God said this, "Son of man, these leaders have set up idols in their hearts. They have embraced things that will make them fall into sin." Và ở trong Ê-xê-chiên đoạn 14 câu 3 thì định nghĩa cái sự hình tượng như thế này: Hỡi con người, những kẻ này mang thần tượng mình vào trong lòng và đặt trước mặt mình sự gian ác mình làm cho giáp phạm. Here we see that idols are not just carved images, but we can actually set up idols in our own hearts. Ở trong về hình tượng này thì hình tượng chẳng những là những cái vật mà đã được gọt đẽo, nhưng mà cũng là những cái vật đã được chúng ta đặt vào ở trong lòng chúng ta để tôn thờ. And our hearts are exactly the place that Jesus said, that's where sin begins. Và trong lòng chúng ta là nơi mà chính Chúa Giêsu đã rất là rõ ràng, Ngài nói rằng từ tội lỗi từ đó mà ra chính là trong lòng chúng ta. In Romans 1:23, Paul shared more about what people do concerning what they worship. Và ở trong Roma đoạn 1 thì cũng Thánh Phaolô cũng đã nói rất rõ về cái việc thờ hình tượng. He says, they traded the truth about God for a lie. So they worshiped and served the things God created instead of the Creator himself. Ở trong Roma đoạn 1 câu 23 nói rằng họ đã đổi vinh hiển của Đức Chúa Trời không hề hư nát, lấy hình tượng của loài người hay hư nát hoặc của điểu thú côn trùng. God also told the prophet Jeremiah some things that were different between our God and the idols people were worshiping. Và Chúa cũng đã nói với tiên tri Giê-rê-mi về cái sự khác biệt giữa hình tượng và Đức Chúa Trời. In Jeremiah 10 says this, the whole human race is foolish and has no knowledge.
The craftsmen are disgraced by idols they make, for their carefully shaped works are a fraud. These idols have no breath or power. Idols are worthless. They are ridiculous lies. On the day of reckoning, they will all be destroyed. But the God of Israel is no idol. He is the creator of everything that exists, including Israel, his own special possessions. The Lord of heaven's armies is his name. Đó là cái trong sách Jeremy đoạn 10 câu 14 cho đến câu 16. Người ta đều trở nên u mê khờ dại, thợ vàng xấu hổ vì tượng chạm của mình, vì các tượng đúc chẳng qua là giả dối, chẳng có hơi thở ở trong, chỉ là sự hư không, chỉ là đồ đánh lừa, đến ngày thâm phạt sẽ bị diệt mất. Sản nghiệp của Gia-cốp thì chẳng giống như vậy, vì Ngài đã tạo nên mọi sự, và Israel là chi phái của cơ nghiệp Ngài, danh Ngài là Đức Giê-hô-va vạn quân. These scriptures are very clear statements of who our God is. Và tất cả những cái phần Kinh Thánh mà chúng ta đọc thì đó là những cái phần phát biểu thật là rõ ràng để diễn tả Chúa của chúng ta, Thượng Đế của chúng ta, Đức Chúa Trời của chúng ta là ai. And what idols are. Và hình tượng là gì. But in spite of saving us, our God creating us and saving us, there's something about our own hearts. Và chúng ta biết rằng Đức Chúa Trời đã tạo dựng nên chúng ta, đã cứu chúng ta và giải thoát khỏi chúng ta khỏi tội lỗi. We humans seem to have an incurable desire to worship and serve idols. Nhưng mà con người đã có một cái ước muốn mà không thể nào trị được. Đó là họ muốn thờ một cái hình tượng bằng con người hoặc cái đồ vật thay vì thờ phượng Đức Chúa Trời. We seem to always be drawn away from worship of the one true God toward anybody or anything that we esteem valuable. Và chúng ta không có thờ phượng Đức Chúa Trời, bỏ Đức Chúa Trời mà thờ phượng những cái vật, những con vật thay vì thờ phượng Đức Chúa Trời là đấng hàng sống. A great Bible scholar named Matthew Henry many years ago wrote this. Nhà nghiên cứu Kinh Thánh là ông Matthew Henry đã nói như thế này. He said, whatever is esteemed or loved or feared or served or delighted in or depended on more than God, that, whatever it is, in effect, is an idol. Và nhà nghiên cứu Kinh Thánh nói như thế này, là tất cả những cái gì mà chúng ta yêu mến, chúng ta tôn trọng, tất cả những cái gì mà chúng ta sợ hãi hoặc phụng sự hay là thích thú nó và tùy thuộc vào nó, thì tất cả những cái điều đó là thần tượng. Anything, even good things, can become our idols. Tất cả mọi sự, ngay cả những cái điều tốt cũng có thể trở thành thần tượng. That which occupies our time, Điều đó, những cái điều gì mà chiếm hữu thời gian của chúng ta, our affections, chiếm hữu tình cảm của chúng ta and our thoughts và sự suy nghĩ của chúng ta, can become our gods. và tất cả những cái điều đó chiếm hữu đó sẽ trở thành thần tượng của chúng ta. We need to think carefully about this, friends. Và chúng ta thật sự cẩn thận về cái điều suy nghĩ này. Do you have an idol in your heart? Quý vị có cái thần tượng nào ở trong lòng của mình không? Could it be your marriage, Điều đó có thể là cái thần tượng là do cái sự hôn nhân của mình, your children, con cái của mình, your happiness, sự hạnh phúc của mình, your career, nghề nghiệp của mình your friends, và sự là bạn hữu của mình, your job, công việc của mình, your education, sự học thức, học vấn của mình, your popularity, và cái sự mến chuộng của mình nữa. or it could be
Tất cả những cái điều đó có thể là thần tượng của mình đó. You can even turn serving God into an idol. Quý vị cũng có thể, chúng ta cũng có thể biến cái việc mà phục vụ Chúa thành là một cái thần tượng nữa. I have known church members whose idol was the praise they received for volunteering in their church. Tôi có biết trong một số người gọi là member của hội thánh, thì người đó thần tượng của họ là gì? Người đó là thần tượng là những cái lời khen ngợi. Họ thích nghe những cái lời khen ngợi. Và những lời khen ngợi đó khi họ tình nguyện làm một công việc gì đó trong hội thánh đó, thì họ xem những cái lời khen ngợi đó như là một cái thần tượng của mình, họ thích. There are also cultural idols. Cũng có thể là những cái thần tượng về văn hóa nữa. I'm sure you're familiar with worshiping of ancestors. Tôi nghĩ rằng quý vị đã quen thuộc với cái sự thờ cúng ông bà. And of course, there are still today literal carved idols in Buddhist temples and Hindu temples. Và ngày hôm nay thì họ có những cái thần tượng mà thật sự theo nghĩa đen, thần tượng ở trong những cái đền thờ của chùa miếu của đạo Phật hay là đạo Hindu. It seems we are always inventing new idols to worship. Và ngay cả chúng ta cũng có người cũng có những cái gọi là những cái phát minh, những cái thần tượng mới để mà thờ phượng. Recently, I read an interesting article about an interviewer interviewing young people in a mall in Los Angeles. Và gần đây thì tôi có đọc một cái bài viết nói về cái cuộc phỏng vấn của một cái nhà báo với một cái cô gái ở tại một cái mall ở tại Los Angeles. She interviewed a young teenage girl there. Và họ phỏng vấn một cô gái còn trẻ ở tại đó. This girl said, "Social media is destroying our lives." Cô gái trẻ này là nói rằng những cái truyền thông xã hội đó đã quỷ phá cuộc đời của tôi. Now you know what social media is, don't you? Quý vị đã biết social media là cái gì rồi, truyền thông xã hội là gì rồi? Apps like Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, things Những like cái that. trong phone hay là trong internet đó, ví dụ như là Facebook, internet, Instagram hoặc là đủ thứ trong đó là những cái gọi là truyền thông xã hội. Maybe some of us older people don't know, but I know because of my grandkids. Có thể một số quý vị ở đây không có biết cái truyền thông xã hội đó, nhưng mà chúng ta đều biết. Và And this girl said that these kinds of social media were destroying her and her life's friends, or her friends' lives. Và cái cô gái trẻ này nói rằng cái truyền thông xã hội đó đã hủy diệt cái cuộc đời của cổ và bạn của cổ. So naturally, the interviewer said, "Why don't you just stop using it?" Thì cái người mà phỏng vấn tự nhiên thì phải nói rằng tại sao nó là hủy diệt mình, tại sao không bỏ nó? Seems like a reasonable question. Dường như là đó là cái câu mà hỏi mà có thể nói là có lý lắm đó. If something is destroying you, just stop it. Nếu mà cái điều gì mà là tàn phá hủy diệt cuộc đời của mình thì thôi, quăng nó đi, bỏ nó đi. But the girl's response was instant. Nhưng mà cô gái đó trả lời ngay. Because if I destroy it, I have no life. Cô nói ra là nếu tôi đã hủy bỏ nó, từ bỏ nó, diệt nó đi, thì cái là cuộc đời tôi không còn gì hết. The girl was really saying, my idol is destroying me, but if I get rid of it, I disappear. Và cô gái đó trả lời có nghĩa như thế này, là mặc dầu rằng những cái thông tin xã hội đó đã hủy diệt cuộc đời của tôi, nhưng mà nếu tôi bỏ nó đi thì tôi cũng sẽ không còn nữa. There's a Christian author named Os Guinness, and he wrote about life in the age of social media. Và có một cái người ở trong viết sách về đạo của Chúa tên là Os Guinness,
thì ông có nói về mà diễn tả về những con người, thế hệ con người ở trong cái thời đại mà có những cái social media đó. And he said this wise statement, I post, therefore I am. Ông nói như thế này là tôi đăng lên, tôi dùng những cái social media đó, có nghĩa là tôi hiện hữu. Now, you may not understand that unless you use social media. Quý vị sẽ không hiểu điều đó nếu quý vị không có sử dụng cái phone này để trong cái internet. Now, it's pretty easy for us to recognize an idol in a Buddhist temple. Rất dễ dàng cho chúng ta khi mà chúng ta bước vào ở trong chùa của người Phật giáo thì chúng ta sẽ biết thần tượng là như thế nào. And we can recognize that perhaps offering sacrifices to ancestors, that's an idol. Chúng ta cũng có thể dễ dàng khám phá và nhận chân ra được những cái sự thờ cúng ông bà của chúng ta. And perhaps we can even see how phone apps could become idols to us. Và rất khó cho chúng ta có thể nhận chân được rằng những cái áp dụng ở trong cái phone này nó là những cái thần tượng của một số người. But it can be even more difficult to recognize that there might be idols in our own hearts. Và cũng rất là khó khăn hơn nữa khi chúng ta nhận thức được những thần tượng đó ở trong lòng của chúng ta. So what do we do about idols that are in our lives? Và bây giờ thì chúng ta phải làm thế nào để đối phó với những cái thần tượng đó ở trong cuộc đời chúng ta. I will close this sermon with 3 very important steps. Và tôi muốn kết thúc buổi giảng hôm nay về việc đó bằng 3 cái bước chúng ta có thể bước đi. Step number 1 is to ask God to show us any idols that are in our hearts. Bước thứ nhất thì chúng ta cầu xin Chúa chỉ cho chúng ta biết những cái thần tượng đang ở trong lòng của chúng ta. Psalm 193:23 says this, Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Point out anything in me that offends you. Ở trong Thi Thiên đoạn 139 câu 23. Câu 60, câu 16. Xin lỗi. 130. Someone's 23. Tôi xin đọc ở trong câu 23 của 139. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy tra xét tôi và biết lòng tôi. Hãy thử thách tôi và biết tư tưởng tôi. Okay, from reading this, we can see that God can reveal idols to us that are in our hearts. Và đoạn câu Kinh Thánh này đã cho chúng ta biết rằng Chúa có thể cho chúng ta thấy tất cả những cái thần tượng đang ở trong lòng chúng ta. So after we ask God to show us idols in our heart, and He does reveal that to us, step 2 is when we realize we've set up idols in our hearts, we need to repent and confess that idol. Và sau khi Chúa đã chỉ cho chúng ta biết những cái thần tượng nào còn ở trong lòng chúng ta, thì cái bước thứ nhì là chúng ta phải ăn năn về những cái điều đó. Repent simply means to turn away from what we were, the direction we were going. Và ăn năn có nghĩa là chúng ta xây bỏ cái con đường mà chúng ta đang đi. It is to get rid of that idol, stop worshiping that idol that you have set up in your heart. Và từ bỏ những cái thần tượng đó bằng cách không còn tôn trọng và thờ lại nó nữa. But we also have to do one more step, and step 3 is to replace those idols with worship of our living God. Và bước thứ ba là chúng ta
Sau khi từ bỏ những thần tượng đó thì chúng ta bắt đầu thờ phượng Đức Chúa Trời là đấng chân thật. Commit yourself anew to these first two commandments. Và phải hứa nguyện với chính mình rằng bắt đầu trở lại để chúng ta vâng phục 10 điều răn của Chúa. To worship only our Heavenly Father. Và chỉ thờ phượng một mình Đức Chúa Trời ở trên trời mà thôi. If you make that commitment, God will hear and God will help you. Và nếu chúng ta hứa nguyện điều đó thì Đức Chúa Trời ở trên trời sẽ nghe và Ngài sẽ giúp chúng ta thực hiện điều đó. Only if we surrender ourselves to obedience to God and to obeying His commandments and worshiping Him only can He help us. Và chỉ có khi chúng ta từ bỏ chính mình và hầu việc Đức Chúa Trời, vâng phục Chúa thì Ngài sẽ giúp đỡ chúng ta. And if we make that commitment, we can have the assurance that God will help us navigate through the storms that we all face in our lives. Và nếu chúng ta có những cái lời hứa nguyện như vậy thì Đức Chúa Trời sẽ giúp chúng ta và Ngài sẽ nâng đỡ giúp đỡ chúng ta để có thể điều khiển được cái cuộc đời của mình ở trong giông bão. We won't be like those pilots who simulated crashing and burning. Và chúng ta sẽ không trở nên những phi công mà khi họ vào ở trong mô hình giông bão thì họ bị rớt phi cơ.